Trong video này, tôi sẽ nói cho bạn biết 13 nguyên tắc suy nghĩ của những người giàu có nhất thế giới trong cuốn sách Suy nghĩ và làm giàu bởi Napoleon Hill. Đây là sự cô đọng của những cuộc phỏng vấn kéo dài nhiều năm với hơn 500 trùm tài phiệt tư bản giàu có nhất nước Mỹ. Sự ảnh hưởng của cuốn sách này là vô cùng mạnh mẽ trong suốt gần 100 năm qua và đã truyền cảm hứng thành công cho rất nhiều tỷ phú thời nay. Đây là VN Investor, kênh kiến thức về thông tin đầu tư tài chính chứng khoán. Áp dụng các nguyên tắc và suy nghĩ của các tỷ phú chứng khoán, tôi đã quản lý danh mục chứng khoán có hiệu quả vượt trội so với thị trường. Và bây giờ tôi sẽ chia sẻ ngay với bạn những thông tin thú vị này. Hãy đăng ký kênh của VN Investor và xem tiếp nhé! Trước đó, nhà báo Napoleon Hill trẻ tuổi đã có dịp gặp Andrew Carnegie, ông vua của ngành thép thế giới và là người giàu thứ 6 trong lịch sử nước Mỹ. Andrew Carnegie nói với Napoleon rằng: "Tôi sẽ giúp anh gặp 500 người giàu nhất nước Mỹ để phỏng vấn họ. Hãy lấy những thông tin cần thiết và cho chúng vào một bộ sách để giúp cho những người trẻ tuổi có thể thành công hơn. Nhưng tôi sẽ không trả cho anh một đồng nào cả. Anh sẽ làm gì?" 46 giây sau, Napoleon đáp: "Được thôi, tôi sẽ làm." Và kết quả là 13 nguyên tắc được hình thành trên hàng trăm cuộc phỏng vấn kéo dài hơn 20 năm với hơn 500 trùm tài phiệt tư bản giàu có nhất nước Mỹ. Và bạn sẽ biết về chúng ngay bây giờ. Nguyên tắc thứ nhất: khát khao. Mục tiêu tuyệt vời không chỉ là hy vọng hay sự mong muốn đơn thuần, mà là sự khát khao đạt được mục tiêu đó một cách mạnh mẽ. Sự khao khát của bạn càng rõ ràng, sự thôi thúc càng lớn bao nhiêu, thì thành công đến với bạn càng nhanh bấy nhiêu. Đây là bước quan trọng nhất vì Napoleon đặt nó tại chương đầu của cuốn sách. Ví dụ, nếu bạn có một khát khao về tài chính, 6 bước sau sẽ giúp bạn định hình rõ ràng khát khao đó. Thứ nhất, xác định rõ ràng số tiền bạn muốn kiếm được. Thứ hai, xác định thời điểm cụ thể bạn bắt đầu quyết định làm việc để đạt được mục tiêu. Thứ ba, hãy thiết lập ngày tháng cụ thể mà bạn dự định sẽ sở hữu số tiền đó. Thứ tư, lập kế hoạch hành động chi tiết. Thứ năm, hãy viết ra giấy những điều trên. Thứ sáu, đọc to rõ ràng những gì bạn viết 2 lần một ngày để in sâu vào tiềm thức. Ví dụ, hàng ngày đọc to 2 lần, tôi sẽ kiếm được $1 triệu vào ngày 9 tháng 2 năm 2022. Nguyên tắc thứ hai: niềm tin. Niềm tin là trạng thái của tinh thần có thể có được nhờ tự ám thị. Đó là sự kết hợp của trí tưởng tượng và tin tưởng vào những gì bạn mong muốn. Sự giàu có bắt đầu từ suy nghĩ, với niềm tin rằng bạn có thể kiếm được nhiều tiền và khối tài sản lớn. Của cải và tài sản hình thành từ trong tâm tưởng. Khối lượng tài sản bị giới hạn bởi suy nghĩ của chúng ta, và chúng ta sẽ cần niềm tin đúng đắn để phá vỡ những giới hạn đó. Việc lặp lại và quả quyết các mệnh lệnh đối với tiềm thức của bạn chính là phương pháp tốt nhất để phát triển niềm tin một cách chủ động. Và bạn có thể tự phát triển niềm tin sau khi học xong 13 nguyên tắc trong video này. Bạn sẽ hiểu rõ hơn về tự ám thị trong nguyên tắc thứ 3 ngay sau đây. Tự ám thị là gì? Là khi nhắc đi nhắc lại một điều gì đó liên tục và đủ lâu, bạn sẽ tăng thêm niềm tin vào nó. Những suy nghĩ mạnh mẽ sẽ như thanh nam châm, có khả năng hút lấy những suy nghĩ cùng loại hoặc những suy nghĩ có liên quan. Điều này bổ trợ cho hai nguyên tắc đầu tiên là niềm tin và mong muốn. Trước khi bạn chuyển sang nguyên tắc tiếp theo, tôi khuyên bạn nên nhẩm lại 6 bước ở nguyên tắc 1. Khi bạn đọc to những gì mà bạn đã viết, Napoleon giải thích rằng khi đó bạn sẽ dồn nén cảm xúc của mình vào đó, biến nỗi khao khát của bạn trở thành nỗi ám ảnh bùng cháy trong bạn và thúc đẩy bạn thành công. Ước mơ tôi muốn trở thành triệu phú từ việc bán 1 triệu chiếc bánh mì sẽ là vô nghĩa nếu bạn không chịu bỏ công sức vào đó. Nguyên tắc thứ tư: kiến thức đặc biệt. Hãy để tôi hỏi bạn câu này: liệu bạn sẽ chọn giữa làm 10 công việc với mức lương $10 một giờ hay làm một công việc với mức lương $100 một giờ? Một bác sĩ phẫu thuật được trả lương cao vì những kiến thức chuyên sâu của anh ta hơn là một người làm công nhân với những kiến thức cơ bản. Henry Ford, một tỷ phú nổi tiếng, là ông vua của ô tô Mỹ, đã từng bị coi là một kẻ kiêu căng và có lần ông bị triệu tập lên tòa. Họ hỏi anh ta những câu hỏi kiểu như: có bao nhiêu người lính Anh được gửi sang Mỹ để dẹp cuộc nổi loạn năm 1776? Henry Ford trả lời: nếu như tôi thực sự muốn trả lời câu hỏi ngu xuẩn đó, hay bất cứ những câu hỏi nào khác mà ngài đã hỏi tôi, để tôi nhắc cho ngài nhớ rằng tôi có rất nhiều những chiếc nút điện tử trên bàn mình. Chỉ cần tôi bấm đúng nút, tôi có thể gọi được những người có thể trả lời bất cứ câu hỏi nào mà tôi thắc mắc. Vậy xin ngài hãy cho tôi biết tại sao tôi nên nhét mình vào những kiến thức căn bản chỉ để trả lời những câu hỏi, trong khi tôi có những người làm của mình có thể giải đáp mọi kiến thức mà tôi mong muốn. Đó là sức mạnh của một mạng lưới. Những người thành công ở trung tâm mạng lưới sẽ trở thành khổng lồ dựa trên kiến thức chuyên sâu của những người khác. Andrew Carnegie,
Ông vua ngành thép thú nhận rằng ông không biết gì về mặt kỹ thuật của ngành kinh doanh thép mà ông đang tiếp quản. Tuy nhiên, ông có những đồng nghiệp có kiến thức cực kỳ sâu rộng, hiểu biết về điều đó. Nguyên tắc thứ 5, trí tưởng tượng. Một trí tưởng tượng phong phú là điều cần thiết để biến khát khao trở thành hiện thực. Có vô số ví dụ về việc trí tưởng tượng có thể giúp bạn trở nên giàu có. Một ví dụ ưa thích của tôi là anh bạn tôi làm trong ngành sách điện tử. Amazon trả cho các nhà xuất bản như bạn tôi số tiền tương ứng với số trang mà sách của anh ta được đọc. Bạn tôi đã sử dụng trí tưởng tượng của mình và nảy ra ý tưởng rằng sẽ dịch quyển sách của anh ta ra nhiều ngôn ngữ khác nhau và kèm những ngôn ngữ đó vào bản chính của cuốn sách. Điều này không hề vi phạm điều lệ nào của Amazon. Và bằng cách này, số tiền anh ta kiếm được gấp 10 lần so với lúc trước. Rõ ràng, việc sử dụng óc tưởng tượng, đào sâu suy nghĩ có thể giúp bạn tăng hiệu suất của việc kiếm tiền lên gấp nhiều lần. Nguyên tắc thứ 6, tổ chức có kế hoạch. Nếu bạn muốn làm giàu, bạn cần có một kế hoạch cụ thể. Đây là 4 điều mà bạn cần thực hiện khi muốn có một kế hoạch tốt. Bước 1, hãy tìm đủ những người bạn cần và tạo một nhóm trí tuệ ưu tú để lập kế hoạch và thực hiện nó. Bước 2, hãy xem xét những lợi ích xứng đáng mà bạn có thể mang đến cho mỗi thành viên trong nhóm. Bước 3, gặp gỡ và bàn bạc với các thành viên của nhóm trí tuệ thường xuyên cho đến khi các bạn cùng nhau tạo được một kế hoạch hoàn hảo. Bước 4, tạo mối quan hệ tốt, hòa hợp với các thành viên của nhóm trí tuệ ưu tú. Chúng ta sẽ sang nguyên tắc thứ 7, tự đưa ra quyết định. Những người thất bại trong việc làm giàu thường là những người hay bị ảnh hưởng bởi lời nói của người khác. Gia đình và bạn bè cũng có thể là những yếu tố giữ chân bạn lại cho dù họ có cố tình hay không. Hãy tự đưa ra quyết định của chính bạn. Những người thất bại thường đưa ra những quyết định chậm chạp và không quyết đoán. Họ thường dễ bị tác động bởi những xu thế mới hoặc ý tưởng mới không phải của họ, rồi họ bắt đầu đi lạc lối khỏi mục đích ban đầu. Chúng ta đã chuyển sang nguyên tắc thứ 8 là sự kiên định. Phần đông mọi người từ bỏ mục tiêu khi xuất hiện những dấu hiệu bất lợi đầu tiên. Chỉ có rất ít người coi thường mọi khó khăn và chiến đấu tới cùng. Những người giàu thường rất kiên định. Họ kỷ luật và tập trung để đạt bằng được mục tiêu đã đặt ra. Đại tá Sanders, người thành lập chuỗi nhà hàng đồ ăn KFC, đã thất bại 1009 lần mới có thể tạo ra được một công thức gà rán hoàn hảo. Còn Edison, ông đã thất bại tới 10.000 lần trước khi tìm ra được một công thức tốt nhất để làm dây tóc bóng đèn. May mắn thay là sự kiên định có thể được rèn luyện bởi 4 bước sau. Bước 1, đặt ra mục tiêu cụ thể với đam mê rõ ràng. Bước 2, kế hoạch hành động cụ thể. Bước 3, nhận thức độc lập, không bị ảnh hưởng bởi bên ngoài. Bước 4, tìm kiếm sự ủng hộ của những người cùng quan điểm với bạn. Sau khi kết thúc với sự kiên định, chúng ta sẽ chuyển sang nguyên tắc thứ 9, đó là sức mạnh của nhóm trí tuệ. Những người giàu có nhất tạo ra nhóm trí tuệ ưu tú, nghĩa là họ luôn kết giao với những người bạn và đồng nghiệp tài năng có cùng chí hướng. Sự liên kết của trí tuệ thông minh và sáng tạo sẽ mang lại sức mạnh lớn hơn rất nhiều. Không một cá nhân nào có quyền lực vĩ đại nếu không được sự trợ giúp của nhóm trí tuệ ưu tú. Nhiều bộ não khi được kết nối với nhau trong tinh thần của sự hài hòa sẽ tạo ra khả năng suy nghĩ mạnh mẽ hơn và hiệu quả hơn. Cũng giống như nhiều viên pin sẽ cho ra nguồn năng lượng bền hơn và hiệu quả hơn một viên pin. Đó là vì sao người giàu thường có xu hướng kết giao và làm bạn với những người giàu và cùng tư tưởng với họ. Nguyên tắc thứ 10, bí mật của cuộc sống tình dục. Năng lượng tình dục là nguồn năng lượng mạnh mẽ đáng kinh ngạc. Nó tạo ra đời sống vật chất và phát triển cuộc sống xúc cảm khi được kiểm soát và điều hướng. Nó có thể nâng cao khả năng sáng tạo, lòng đam mê, sự nhiệt tình, tính kiên định của chúng ta. Đó là những yếu tố tối quan trọng để tiến tới sự giàu có. Tình yêu, tình dục và sự đam mê sẽ mang lại cho bạn năng lượng vô tận để đạt được cuộc sống mà bạn mơ ước. Nguyên tắc 11, tâm trí tiềm thức. Những suy nghĩ tích cực và tiêu cực không thể diễn ra cùng một lúc trong não của bạn. Trách nhiệm của bạn sẽ là luôn để những suy nghĩ tích cực tràn ngập trong tâm trí bạn. Có 7 suy nghĩ tích cực lớn nhất là mong muốn, niềm tin, tình yêu, tình dục, nhiệt tình, lãng mạn và hy vọng. Napoleon khuyên chúng ta nên hình thành thói quen suy nghĩ một cách tích cực. Bạn có thể bắt đầu việc suy nghĩ tích cực bằng việc ôm một ai đó mà bạn thương yêu. Nguyên tắc thứ 12, trí tuệ. Nguyên tắc này đơn giản là sự áp dụng của quy tắc trí tuệ ưu tú ở trên, nhưng tiến xa hơn một bước. Thay vì chỉ kết giao với những người tài giỏi và thông minh, hãy sử dụng các thành viên trong nhóm của bạn để tìm ra giải pháp cho những vấn đề khó khăn. Bộ não của chúng ta có tới hơn 200 tỷ neuron thần kinh và cuộc đời của chúng ta sử dụng chưa tới 10% năng lực của bộ não. Cởi mở, khuyến khích trao đổi và tư duy tập thể sẽ mang lại cho bạn những kết quả không ngờ. Nguyên tắc thứ 13, giác quan thứ 6. Quy tắc cuối cùng, giác quan thứ 6 chỉ áp dụng sau khi bạn đã hiểu và nắm rõ 12 nguyên tắc trên.
Với sự giúp đỡ của giác quan thứ 6, bạn sẽ cảm nhận được những cơ hội cũng như rủi ro sắp xảy đến. Nó là sự kết hợp giữa trí tưởng tượng và tiềm thức. Các tư tưởng, kế hoạch, thông tin sẽ bùng lên trong đầu bạn trong hưng phấn. Vậy là bạn đã nắm được 13 nguyên tắc suy nghĩ và làm giàu, được đúc kết bởi 500 người giàu có nhất thế giới. Bạn sẽ bắt đầu ứng dụng nguyên tắc nào trong 13 nguyên tắc trên? Mong muốn lớn nhất của bạn trong năm tới là gì? Hãy cho tôi biết ý kiến của bạn bằng cách để lại comment nhanh dưới đây. Và nếu bạn thích video này thì hãy like và share để nhận lại được nhiều giá trị hơn nhé.